Hello, chào mừng các bạn đã đến với kênh của bà Nana. Hôm nay chồng mình mua về một miếng thịt bò tomahawk này các bạn. Tomahawk tiếng Anh là chiếc rìu, và bạn có thấy chiếc rìu này có cái cán thật là dài không? Nó nặng gần 1 cân và có giá là 21 euro. Nếu mà chúng ta đi ăn nhà hàng thì một suất bò bít tết bình thường 2,5 lạng cũng phải từng ấy tiền. Nhưng mà nếu làm ở nhà thì 3 người ăn thoải mái, cảm thấy hơi nhiều ấy. Mà cách làm thì đơn giản và dễ lắm ấy các bạn ạ. Thịt này người ta để nguyên và nướng ở trên bếp than là ngon nhất. Nhưng mà mình ở chung cư thì mình sẽ nướng ở trong bếp lò. Nướng bếp lò thế nào để thịt tái vừa phải, mềm, thơm và mọng nước thì các bạn hãy làm theo mình nhé. Thịt sau khi đã để khoảng nửa giờ ở nhiệt độ phòng cho hết lạnh thì các bạn ướp gia vị vào. Có thể mua gói gia vị cho bò bít tết, hoặc là đơn giản chỉ là muối, tiêu với tỏi thôi cũng được. Gói của mình còn chừng một nửa thì mình cho hết vào là vừa các bạn ạ. Sau đó thì mình dùng tay mình bóp thật kỹ thì nó ngấm các bạn ạ. Không cần phải để nhiều thời gian đâu. Mình ướp xong thì là mình nướng luôn, nó vẫn đậm đà như thường. Ướp một chút dầu ô liu nữa để cho nó khỏi khô miếng thịt. Dầu ô liu nó sánh và nó thơm, mình thấy nó hợp với mùi thịt bò lắm. Không giữ nguyên hình dáng chiếc rìu được bởi vì mình không có cái chảo nào đủ to để vừa chiều dài của cán rìu cả. Bước tiếp theo mình để một cái chảo nóng già rồi cho thịt vào áp chảo cho xém các mặt. Đồng thời thì mình cũng bật cái lò từ bây giờ để cho nó nóng hết cỡ lên. Khi nào áp chảo thịt xong thì mình sẽ cho vào lò nướng luôn. Các bạn thấy là phần thịt này nó có một chút xíu mỡ, ăn nó sẽ không bị khô. Nướng xém các mặt để mùi thơm hấp dẫn và nó cũng hình thành một lớp vỏ bọc chắc. Khi mà cho vào lò thì nó sẽ không bị chảy nước ra. Bên cạnh thì mình đã chuẩn bị sẵn cái chảo để khi nào áp chảo xong thì cho vào đó nướng. Cái chảo đó mình lót giấy nến để cho dễ rửa chảo thôi các bạn ạ. Lò đã bật hết cỡ và siêu nóng rồi thì mình cho thịt vào mình nướng luôn. Miếng thịt này với trọng lượng 7 lạng và cái xương khoảng 3 lạng thì mình sẽ nướng trong khoảng 20 phút. Sau 10 phút thì mở ra xem thế nào, nhiều khói quá các bạn ơi, và rất là thơm và nước mỡ nó đang chảy kia kìa. Mình sẽ dở mặt dưới lên cho nó đều. Thịt bò mà chảy mỡ béo ngon không các bạn? Nếu mà chúng ta không làm đúng những quy trình này mà cứ cho thịt thẳng vào ấy thì thịt bò nó sẽ chảy nước ra, xong rồi nó khô xác và nó dai thì ăn không ra cái gì, phí cả đi các bạn ạ. Bây giờ đã được 20 phút rồi thì mình sẽ bỏ ra. Khói nhiều quá, thơm lắm, thơm khắp cả căn nhà luôn. Miếng thịt nở phồng và có vẻ rất là căng mọng các bạn ạ. Nó không bị chảy tí nước nào luôn, chỉ có tí mỡ thôi. Có thể nói đây là món thịt bò quay cũng được nhỉ. Trông nó xém xém thật là hấp dẫn. Mình phải thử ngay chất lượng một miếng các bạn ạ. Đây là miếng ở ngoài nhưng mà không thấy khô đâu, nó ngọt mềm lắm ấy. Đây là cái sốt chấm, nó gồm những cái rau gia vị thì mình đã đổ nước sôi và để 30 phút cho nó nở ra. Xong rồi cho một chút chanh, một chút giấm và một chút dầu ô liu trộn đều. Cái này mình đã pha từ trước khi làm thịt bò rồi. Mình để 2-3 tiếng hoặc là để càng lâu càng tốt. Thịt bò nướng xong thì mình phải để nghỉ độ khoảng 5 phút các bạn nhé. Nếu không nghỉ mà thái luôn ý, thì cái nước ngọt ở trong thịt nó sẽ chảy hết ra. Thịt tái như thế này là vừa các bạn ạ. Ăn nó có độ mềm và độ ngọt và nó không bị khô. Nếu các bạn muốn chín hơn hoặc là tái hơn thì có thể tăng giảm thời gian nướng ở trong lò. Miếng có gân thì cũng rất là ngon, ăn nó dẻo dẻo cho nó không cứng. Chúng ta có thể ăn cùng với cơm hay là khoai tây nướng, khoai tây rán đều ngon cả. Thịt tomahawk này thì mình thấy ngon nhất là ở cái sườn đấy các bạn ạ. Cái sườn nó vừa thơm mà nó lại vừa mỡ vừa nạc, nó ngon lắm ấy. Còn cái phần thịt thì nó vừa mềm, nó vừa ướt mà nó lại vừa ngọt. Thịt bò Ireland đấy. Và thịt bò bít tết mà nướng kiểu này thì ngon thật, ngon hơn là rán ấy. Thơm lắm. Hôm trước mình cũng đi ăn thịt bò bít tết ở ngoài quán. Mình sẽ ra video cho các bạn xem. Nhưng mà hôm nay làm thế này thấy ngon thật và nó thơm. Bởi vì là cái khói đấy mình ngửi được hết, rất là thơm. Bây giờ nhà mình chỉ có 2 mẹ con ăn thôi. Còn miếng to to kia thì mình để phần ông xã. Chốc nữa ông xã về nướng lại thấy vẫn rất là ngon các bạn ạ. Khen tấm tắc luôn. Cái chấm này nó thơm bởi các loại gia vị mạnh, hơi chua nhẹ và béo ngậy. Các bạn tự làm được đấy. Mình có nói qua cái này ở video thịt bò bít tết rán. Nếu muốn các bạn có thể xem lại. Và bây giờ chúng ta đã thành công món tomahawk. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để xem nhiều hơn các video của mình nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Chào các bạn.